Tôi thầu đề là hên xui, ai hên nó thì trúng, ai xui thì ráng chịu. Một ăn tới 7 lần mà. Ủa tới 70 lần mà. Còn cho dai hả? Đâu có phải là tôi cho dai, phải lợi năn nỉ tôi nè, van xin tôi đây nè. Không, tôi thấy tội nghiệp, tôi chứ biết cho mượn. Trời đất ơi, ai đồng ý thì mượn, không đồng ý thì thôi. Tôi có ép ai đâu. Trời ơi, tôi có sát sanh, tôi có chém giết ai đâu nè.